Xin chào tất cả các bạn, hôm nay mình hướng dẫn cài Adobe Photoshop áp dụng cho nhiều phiên bản. Mình đã chuẩn bị sẵn file cài đặt, bây giờ mở file lên bắt đầu tiến hành cài Photoshop. Nếu gặp lỗi hoặc khó hiểu, anh em liên hệ mình hỗ trợ qua Zalo hoặc Facebook. Thông tin liên hệ mình để ở mô tả video. Chi phí hỗ trợ hợp lý, tùy theo nhu cầu. Chọn ngôn ngữ tiếng Anh, nhấn Next để tiếp tục hành trình bắt đầu chạy. Các bạn chờ trong giây lát. Nếu có, tùy chọn thêm, cứ để mặc định Photoshop đang được cài lên máy. Quá trình này mất vài phút. Sau khi cài đặt xong, tiến hành kích hoạt phần mềm. Ở bước này, các bạn chờ trong giây lát. Photoshop đã kích hoạt thành công, sử dụng đầy đủ tính năng trong quá trình cài đặt. Nếu gặp lỗi hoặc khó hiểu, anh em liên hệ mình hỗ trợ qua Zalo hoặc Facebook. Thông tin liên hệ mình để ở mô tả video. Ngoài Photoshop, mình còn hỗ trợ Illustrator, Premiere, After Effects, chi phí hỗ trợ hợp lý, tùy theo nhu cầu. Bây giờ mở Photoshop lên bắt đầu sử dụng. Giao diện hiển thị bình thường, phần mềm chạy ổn định. Kích hoạt thành công, sử dụng đầy đủ tính năng. Như vậy là cài đặt xong, Photoshop đã hoạt động. Nếu thấy video hữu ích, nhớ like và chia sẻ. Cảm ơn các bạn đã xem. Hẹn gặp lại video sau.